Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 29 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Giữa bối cảnh eo biển Đài Loan không ngừng sục sôi vì sự cạnh tranh hiện diện kịch tính của Mỹ và Trung Quốc, Thủy quân lục chiến Đài Loan đã lựa chọn nâng cao tiềm lực của mình bằng cách tập trận đổ bộ cùng sát thần của tên lửa diệt hạm. Trong một sự vụ có thể thả mồi làm bùng lên căng thẳng giữa Trung Quốc Đài Loan khi thuyền đánh cá Trung Quốc bị Đài Loan bắt giữ ở khu vực eo biển. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc đang bận củng cố mối quan hệ thân tình nồng ấm với Nga. Quả ngọt đã tới sau cuộc gặp mặt của nguyên thủ hai nước khi Trung Nga đồng ý gia hạn hiệp ước láng giềng hữu nghị. Trong nội bộ Nga, nước này đang tổ chức tập trận hiệp đồng chiến đấu giữa lực lượng hải quân và không quân. Về mối quan hệ giữa Nga với các nước phương Tây, Thủ tướng Đức muốn đối thoại trực tiếp với Nga bất chấp sự phản đối từ các nước EU. Những thông tin đáng chú ý khác, EU thông qua đạo luật biến đổi khí hậu mang tính bước ngoặt. Ý dỡ bỏ quy định đeo khẩu trang ngoài trời, nhiều người dân lại không muốn. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 29 tháng 6 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Dẫu nhận được sự hậu thuẫn mạnh mẽ từ Mỹ trong thời gian gần đây, cũng như được đông đảo cộng đồng quốc tế lên tiếng ủng hộ, thế nhưng Đài Loan cũng phải tập trung vào các cuộc tập trận của mình để nâng cao tiềm lực, đặc biệt là sau khi chứng kiến eo biển Đài Loan dậy sóng nhiều ngày trước giữa Mỹ và Trung Quốc. Cũng như đối mặt trước sự đe dọa từ chiến đấu cơ Trung Quốc mỗi ngày, Thủy quân lục chiến Đài Loan gần đây đã tiến hành một cuộc tập trận đổ bộ trên bãi biển ở miền Nam Đài Loan. Theo CAN, Hải quân Đài Loan cho biết trên Facebook vào chiều thứ Hai ngày 28 tháng 6 rằng nhóm thiết giáp đổ bộ của Thủy quân lục chiến đã thực hiện một cuộc tập trận tấn công ở miền Nam Đài Loan, với nhiều phương tiện tấn công đổ bộ AAV-7 đã rời khỏi tàu đổ bộ và tiến lên bãi biển. Theo báo cáo, các sĩ quan và binh sĩ tham gia đã thể hiện được kỹ năng và tham gia tập trận với tinh thần chiến đấu cao và nhiệm vụ đã hoàn thành xuất sắc. Hải quân chỉ ra rằng tàu đổ bộ chủ yếu có nhiệm vụ vận chuyển lính thủy đánh bộ, trang thiết bị và vật tư hỗ trợ các nhiệm vụ tấn công đổ bộ. Bên cạnh đó, con tàu có thể đạt vận tốc 20 hải lý trên giờ và được trang bị pháo 40mm và hệ thống vũ khí phòng ngự tầm gần Phalanx, được mệnh danh là sát thần của tên lửa diệt hạm và tên lửa hành trình. Cuộc tập trận này khác với cuộc huấn luyện Hán Quang thường niên. Được biết, Hán Quang hiện đã bị hoãn lại cho đến tháng 9 do số vụ Covid-19 tăng đột biến tại hòn đảo. Trong một sự vụ mới nhất có khả năng châm ngòi căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan, theo nguồn tin từ Focus Taiwan, một tàu cá Trung Quốc cùng toàn bộ thủy thủ đoàn đã bị lực lượng chức năng Đài Loan bắt giữ hôm thứ Hai, 28 tháng 6 theo giờ địa phương. Sau khi tàu cá này bị phát hiện săn trộm ở vùng biển gần quần đảo Bành Hồ, nằm tại eo biển Đài Loan, phía tây của hòn đảo, theo Cục Cảnh sát biển CGA. Tàu cá Anonanao 31201 được xác định là của Trung Quốc đã bị tàu tuần tra của Cục Cảnh sát biển Đài Loan CGA bắt quả tang xâm phạm và hoạt động trái phép tại vùng biển cách quần đảo Bành Hồ 20,7 hải lý về phía Tây. CGA đã đưa ra cảnh báo nhưng tàu Trung Quốc từ chối cho phép kiểm tra và cố gắng tẩu thoát bằng cách lạng lách đánh võng với tốc độ tối đa. Thậm chí, theo mô tả của cảnh sát Đài Loan, thủy thủ đoàn tàu Trung Quốc còn cầm dao và thanh sắt trên boong tàu. Phải đến khi tàu tuần tra Bành Hồ bắn súng ngắn, tàu Trung Quốc mới chịu thua. Đội tuần tra Bành Hồ của Đài Loan sau đó đã lên tàu và kiểm tra, tìm thấy khoảng 760 kg cá và thả trở lại biển. Con tàu và 7 thành viên thủy thủ đoàn, bao gồm cả thuyền trưởng họ Trần, đã bị CGA tạm giữ sau khi khử khuẩn con tàu có kết quả xét nghiệm âm tính với Covid-19 của các thủy thủ Trung Quốc. Toàn bộ tàu và người đã được đưa trở lại Bành Hồ. Phía Đài Loan cho biết sẽ xử lý vụ việc dựa trên đạo luật điều chỉnh mối quan hệ giữa người dân khu vực Đài Loan và khu vực đại lục. Theo CGA, có tổng cộng 6 tàu đánh cá Trung Quốc đã bị bắt trộm ở vùng biển gần Bành Hồ kể từ tháng 5, khi lệnh cấm đánh bắt cá hàng năm kéo dài 3 tháng vào mùa hè ở các vùng biển phía Bắc, Đông và Nam Trung Quốc bắt đầu. Lực lượng bảo vệ bờ biển Đài Loan tuyên bố sẽ tăng cường tuần tra để bảo vệ vùng biển của hòn đảo trong giai đoạn này. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc trong những ngày đầu tuần này đang tập trung củng cố mối quan hệ nồng ấm với Nga, khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tổ chức một cuộc gặp qua video với Tổng thống Nga Vladimir Putin vào thứ Hai 28 tháng 6, 3 ngày trước khi kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc CPC và nhân dịp kỷ niệm 20 năm ký Hiệp ước Nga-Trung về láng giềng tốt và hợp tác thân thiện. Điều đáng chú ý mà hai quốc gia đã đạt được sau cuộc họp video đó là Trung Quốc và Nga đã đồng ý gia hạn Hiệp ước láng giềng hữu nghị và hợp tác thân thiện này. Quyết định được đưa ra bằng một tuyên bố chung sau cuộc họp. Được biết, hiệp ước này được ký kết bởi cựu lãnh đạo Trung Quốc Giang Trạch Dân và Tổng thống Nga Putin vào ngày 16 tháng 7 năm 2001.
Theo quan điểm của tờ Hoàn Cầu Thời báo của Trung Quốc, hợp tác Trung-Nga tạo động lực tích cực cho cộng đồng quốc tế khi thế giới đang có những thay đổi sâu sắc và nhân loại đang gặp nhiều khủng hoảng trong quá trình phát triển. Chủ tịch Trung Quốc lưu ý, hợp tác Trung-Nga là một ví dụ cho một kiểu quan hệ quốc tế mới. Ông Tập nói, hiệp ước phù hợp với lợi ích cơ bản của cả hai nước, lặp lại chủ đề của thời đại là hòa bình và phát triển, đồng thời là một ví dụ sinh động về việc xây dựng một kiểu quan hệ quốc tế mới và một cộng đồng với một tương lai chung cho nhân loại. Cuộc gặp gần đây nhất là lần tương tác thứ hai giữa nguyên thủ hai quốc gia trong vòng 6 tuần sau khi họ chứng kiến lễ khởi công dự án hợp tác năng lượng hạt nhân song phương vào ngày 19 tháng 5. Các nhà phân tích nhận định những tương tác thường xuyên giữa ông Tập và ông Putin cho thấy sự tin tưởng lẫn nhau ngày càng sâu sắc và giáng một đòn nặng nề vào những nỗ lực của phương Tây nhằm chia rẽ tình hữu nghị Trung-Nga. Theo các chuyên gia Trung Quốc, trong bối cảnh đại dịch Covid-19 và sự thù địch từ phương Tây, cuộc gặp qua video của ông Tập và ông Putin cho thấy quyết tâm của hai nước nhằm làm sâu sắc hơn mối quan hệ song phương và hợp tác để bảo vệ sự ổn định chiến lược toàn cầu. Tờ Hoàn Cầu Thời báo của Trung Quốc cũng nhân dịp này đưa lời mỉa mai về cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và ông Putin vào ngày 16 tháng 6 vừa qua đã kết thúc mà chẳng có đột phá nào. Bởi lẽ theo tờ báo dẫn lời nhận định của một số nhà phân tích, cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Nga vừa qua được chờ đợi để xem có thể chia rẽ thành công mối quan hệ Trung-Nga, vốn là mối đe dọa ngày càng tăng đối với Washington hay không. Theo nhận định của chuyên gia, trong bối cảnh tình hình quốc tế phức tạp hiện nay sau khi EU gia hạn trừng phạt kinh tế gần đây đối với Nga và sau khi Anh-Nga được cho là leo thang khẩu chiến về vụ tàu chiến ở Biển Đen, việc trao đổi quan điểm giữa các nhà lãnh đạo cao nhất của Trung Quốc và Nga về các vấn đề toàn cầu sẽ giúp ích rất nhiều. Song song với nỗ lực thắt chặt quan hệ song phương với Trung Quốc, lực lượng không quân và hải quân Nga đã tiến hành các cuộc tập trận chung trên địa Trung Hải với mục tiêu huấn luyện để ngăn chặn các cuộc tấn công trên không. Hôm thứ Hai ngày 28 tháng 6, Bộ Quốc phòng Nga đã công bố đoạn video ghi lại cảnh các máy bay phản lực của họ bay qua các tàu quân sự. Các cuộc tập trận bao gồm 5 tàu và 2 tàu ngầm. Theo Reuters, kể từ hôm thứ Sáu tuần trước 25 tháng 6, Bộ Quốc phòng Nga đã bắt đầu cuộc tập trận chung của lực lượng không quân và hải quân ở Biển Đông, địa Trung Hải, nơi Moscow điều hành một căn cứ không quân trên bờ biển của Syria. Căn cứ không quân Haymin được xây dựng vào năm 2015 khi Nga can thiệp quân sự vào cuộc xung đột Syria. Về mối quan hệ của Nga với các nước phương Tây, dẫu vẫn đang chìm sâu trong bất đồng, thế nhưng đầu tuần này, phía Nga lại nhận về nhiều tín hiệu xanh của Đức. Trong bản tin sáng nay, FBNC đã đưa tin về việc lãnh đạo đảng đối lập của Đức đã ra lời cảnh báo không nên chạy đua vũ trang với Nga, mà hãy tìm kiếm đàm phán. Mặc dù không trả lời gì về lời cảnh báo này, nhưng Thủ tướng Đức Angela Merkel hôm thứ Hai ngày 28 tháng 6 đã thể hiện sự ủng hộ cho một cuộc đàm phán giữa Liên minh châu Âu EU với Nga. Vì bà Merkel tin rằng việc nói chuyện sẽ hữu ích về một số vấn đề. Ví dụ như có thể nói thẳng với Tổng thống Nga Vladimir Putin rằng các cuộc tấn công mạng không phải là cơ sở cho một mối quan hệ hiệu quả. Trước đó, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu hôm thứ Sáu ngày 25 tháng 6 đã từ chối đề xuất của Pháp và Đức tổ chức hội nghị thượng đỉnh với Nga sau khi Ba Lan và các nước Baltic cho rằng họp sẽ chỉ khiến gửi thông điệp sai khi quan hệ Đông Tây xấu đi. Tuy nhiên, bà Merkel đã phản biện rằng mối quan hệ giữa Nga và Liên minh châu Âu hiện tại thực sự không tốt, nhưng ngay cả trong thời kỳ chiến tranh lạnh, mọi người đã nói chuyện với nhau, vì vậy tôi nghĩ rằng im lặng không có lợi cho việc giải quyết các vấn đề. Bà nói thêm rằng các nhà lãnh đạo EU đã xác định các vấn đề mà họ đồng ý muốn giải quyết với Nga và đã giao nhiệm vụ cho các quan chức xem xét các định dạng và điều kiện, để từ đó các cuộc đàm phán với Moscow có thể được tiến hành. Ngoài lo ngại của EU về ảnh hưởng của Nga ở Belarus và Ukraine, bà Merkel đã liệt kê việc giải trừ quân Bỉ và tương lai của Syria và Libya là những vấn đề mà khối có thể nói chuyện với Tổng thống Nga để cân nhắc đạt được kết quả chung hay không. Trong một nỗ lực khác, các nước Liên minh châu Âu hôm thứ Hai, 28 tháng 6 đã đóng dấu chấp thuận cuối cùng cho một đạo luật nhằm biến các mục tiêu phát thải khí nhà kính của khối trở nên ràng buộc về mặt pháp lý, khi các nhà hoạch định của EU chuẩn bị một gói chính sách mới khổng lồ để chống lại biến đổi khí hậu. Các nhà đàm phán từ Nghị viện và các nước thành viên EU đã đạt được thỏa thuận vào tháng 4 về luật khí hậu, trong đó đặt mục tiêu giảm 55% lượng khí thải ròng của EU vào năm 2030, từ cột mốc năm 1990 và loại bỏ chúng vào năm 2050. Các bộ trưởng từ 27 quốc gia EU đã chính thức thông qua thỏa thuận hôm thứ Hai 28 tháng 6, ngoại trừ Bulgaria, nước này bỏ phiếu trắng. Theo Reuters, các nhà lãnh đạo từ tất cả các quốc gia EU đã ký kết thực hiện mục tiêu cắt giảm khí thải năm 2030 vào tháng 12 năm ngoái, nhằm đưa khối vào một lộ trình mà nếu được tuân thủ trên toàn cầu sẽ tránh được những tác động tồi tệ nhất của biến đổi khí hậu. Được biết, các mục tiêu áp dụng cho tổng lượng phát thải của EU chứ không phải là một yêu cầu ràng buộc đối với mỗi quốc gia. Nghị viện châu Âu đã thông qua luật vào tuần trước,
Các bộ trưởng đã thông qua nó trong một cuộc họp nông nghiệp ở Luxembourg vào thứ Hai. Nghị viện và các quốc gia thành viên sẽ ký văn bản, một bước chính thức vào tuần này trước khi nó trở thành luật. Chuyển sang những thông tin về diễn biến dịch Covid-19 trên thế giới. Theo Reuters, nước Ý đã cho phép người dân ra đường mà không cần đeo khẩu trang bắt đầu vào thứ Hai ngày 28 tháng 6. Nhưng nhiều người dường như miễn cưỡng làm theo, mặc dù các hạn chế về coronavirus đã được hạ thấp. Trước đó, luật bắt buộc người dân đeo khẩu trang khi ra đường đã kéo dài ở nước này trong gần một năm. Giờ đây, cả nước đã chuyển sang trạng thái vùng trắng nhẹ hơn. Đây là mức rủi ro thấp nhất trong hệ thống mã màu 4 cấp của Ý. Tuy vậy, một số cư dân đã không muốn tháo khẩu trang của họ một cách nhanh chóng. Bất chấp sự lưỡng lự, nhiều người trên đường phố Rome đã chấp nhận các quy định mới vào thứ Hai. Khẩu trang giờ đây chỉ bắt buộc ở trong các không gian kín nơi công cộng, chẳng hạn như trên một số phương tiện giao thông công cộng. Ở quan điểm tích cực hơn, nhiều người cho rằng việc dỡ bỏ quy định đeo khẩu trang mang lại cho họ một sự nhẹ nhõm lớn và hy vọng trở lại bình thường trong những tháng tới. Theo Reuters, các ca nhiễm Covid-19 ở Ý đã giảm dần theo từng ngày, mặc dù chính phủ vẫn đang theo dõi cẩn thận bất kỳ biến thể mới nào. Khoảng 26% người Ý đã được tiêm phòng đầy đủ Covid-19, trong khi khoảng 52% đã được tiêm ít nhất một mũi. Những con số này nhìn chung cũng tương đồng với tình hình các quốc gia lớn khác của Liên minh châu Âu. Hãy kết thúc bản tin trưa này bằng việc giữ gìn nghệ thuật gốm sứ tồn tại nhiều ngàn năm về trước của người dân Iraq. Trong video, một nghệ nhân đồ gốm tên là Samia al-Bandadi đang miệt mài chế tác vị thần Lamassu có cánh, một vị thần cổ đại của người Assyria. Theo nghệ nhân Bandadi, ngày nay chỉ còn lại một số nghệ nhân làm gốm ở thành phố Basra, và để giữ cho truyền thống ngàn năm tồn tại, bà đã quyết định tổ chức các buổi hội thảo cho trẻ em, nơi bà dạy chúng về di sản cổ đại của họ. Các em nhỏ đăng ký tham gia hội thảo đã học cách làm cốc và viết tên mình bằng chữ in hình nem, một loại chữ viết cổ có từ rất sớm của vùng Lưỡng Hà ở Tây Á, trên các viên đất sét. Niềm vui của nghệ nhân gốm sứ Iraq là giúp cho trẻ em hiểu được di sản và giá trị của Iraq cổ đại. Tuy vậy, Bandadi nói với Reuters rằng thành lập xưởng gốm là một thách thức vì cần có những thiết bị đắt tiền, chẳng hạn như lò nướng để nướng các tác phẩm nghệ thuật bằng đất sét. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.